Vào đây! Vào đây! Vào đây! Ibu đưa Azima vào thành phố để khám bệnh cả một ngày dài, như bị bao trùm bởi bóng tối nặng nề. Căn bệnh của Azima đã kéo dài suốt nhiều ngày, khuôn mặt cô ngày càng nhợt nhạt, thân thể gầy gò khiến ai nhìn cũng xót xa. Sau khi kiểm tra, bác sĩ yêu cầu cô truyền nhiều chai dịch và còn lên phác đồ điều trị hóa chất. Dòng thuốc lạnh chảy từng giọt vào mạch máu, cảm giác lạnh buốt khiến cô khẽ run rẩy. Khoảnh khắc đó, Ibu ngồi lặng bên giường, trong ánh mắt anh là nỗi lo âu và bất lực. Anh nắm lấy tay cô, hơi ấm trong lòng bàn tay, như muốn truyền chút an ủi. Nhưng với cơn đau này, sự ấm áp ấy quá nhỏ nhoi. Bệnh viện nơi thành phố ngập mùi thuốc khử trùng. Ngoài cửa sổ, gió lạnh len qua từng khe nhỏ, cả không khí cũng như mang theo điểm báo nặng nề. Lời dặn của bác sĩ vẫn vang bên tai. Cậu không hiểu sao, cơ thể của Azima đã rất yếu rồi. Việc điều trị cần phải kiên trì lâu dài và chi phí sẽ ngày một tăng cao. Trong khi đó, ở nông trại, con mụ Quy Hoa lại một lần nữa cãi nhau dữ dội với mẹ của Ibu. Ban đầu, Quy Hoa chỉ cầu nhàu oán trách, nói rằng mẹ của Ibu không nên ở lại nhà anh mà phải quay về chỗ của mình. Giọng cô ta the thé, cố tình khiêu khích. Còn mẹ của Ibu thì đã quá chán ngán với những trò vô lý ấy. Quy Hoa lại đòi dọn vào căn nhà nhỏ để ở, nhưng mẹ của Ibu kiên quyết phản đối. Bà nói đó là chỗ thuộc về Ibu, không thể để cô ta làm loạn. Nghe vậy, Quy Hoa tức giận đến run người. Cô ta đứng ngoài cửa, la hét không ngừng, miệng không ngớt lời oán trách, đầy cay nghiệt và hằn học. Mẹ của Ibu thì chẳng có ý định nhượng bộ, bà vốn tính thẳng thắn. Nhìn thấy Quy Hoa càng làm loạn, bà càng tức sôi người. Cuộc cãi vã giữa hai người ngày càng gay gắt, bầu không khí đặc quánh mùi giận dữ. Quy Hoa như một con thú cái bị dồn vào đường cùng, mặt đỏ bừng vì tức giận. Cô ta khàn giọng hét lên rằng chẳng ai được đuổi cô ta đi. Mẹ của Ibu càng nghe càng phẫn nộ, muốn cô ta tỉnh táo lại, nhưng Quy Hoa lại càng kích động, vừa khóc vừa gào lên, mắng rằng mẹ của Ibu dựa vào tuổi tác để bắt nạt cô ta, không để cô ta được yên thân. Ngay khoảnh khắc ấy, người quay phim bị giật mình bởi khung cảnh hỗn loạn đột ngột. Anh vội vàng lên tiếng, vừa đưa tay ra ngăn hai người, vừa khuyên Quy Hoa bình tĩnh lại. Nhưng cảm xúc của Quy Hoa đã hoàn toàn mất kiểm soát. Cô ta trừng mắt nhìn người quay phim, giọng chát chúa quát lên, câm miệng, đây là chuyện trong nhà tôi, không cần người ngoài xen vào. Người quay phim bị mắng đến đỏ mặt, đành lùi lại một bước, nhưng vẫn đứng bên cạnh, đề phòng hai người tiếp tục động tay động chân. Mẹ của Ibu đã hoàn toàn mất kiên nhẫn, bà lạnh mặt quát lên rằng cô ta suốt ngày lười biếng, chẳng chịu làm việc, chỉ biết kén ăn và than vãn. Bà giận dữ nói, Quy Hoa sống như một con heo lười, suốt ngày chỉ biết gây sự với người khác, không bao giờ chịu làm điều gì tử tế. Quy Hoa sững lại trong giây lát, rồi lại gào lên trong cơn điên loạn. Cô ta hét rằng mảnh đất này là của mình, cô ta có quyền được ở đây, không ai có thể đuổi cô ta đi. Mẹ của Ibu bật cười lạnh lùng, chỉ tay vào mặt cô ta hỏi, cô có giấy tờ gì chứng minh mảnh đất này là của cô không? Quy Hoa bị hỏi nghẹn lời, mặt đỏ bừng vì xấu hổ, miệng lắp bắp vài tiếng, nhưng không thể nói ra bằng chứng nào. Thực tế là Quy Hoa chưa từng thực sự sở hữu mảnh đất này, cô ta chỉ từng kết hôn với Ibu và cùng anh xây nên căn nhà nhỏ kia. Nhưng mảnh đất đó, từ đầu đến cuối đều mang tên Ibu, chưa bao giờ thuộc về cô ta. Cái gọi là nhà của cô, mẹ Ibu lạnh lùng nói, đây chỉ là nơi cô bám víu để tồn tại, chứ chưa từng là của cô. Người quay phim nhìn cảnh tượng ấy, trong lòng nặng trĩu. Anh biết rằng Quy Hoa trong nhiều năm qua luôn chất chứa oán hận và tủi thân, nhưng chính sự cố chấp và bốc đồng ấy đã đẩy cô ta vào vực sâu khổ ải. Cô ta không dám đối diện sự thật, cũng chẳng chịu thừa nhận mình đã chẳng còn chỗ đứng ở nông trại này. Cô ta đánh mất lý trí, chỉ còn lại oán hận và bất mãn. Gió thổi mạnh, cuốn theo lá khô đập vào khung cửa nhỏ. Quy Hoa vẫn ngồi đó, khổ sở và rối bời. Còn mẹ của Ibu thì quay đi, chẳng buồn nói thêm lời nào.与此同时，一部在城里的病房里望着拉西玛，心中满是沉甸甸的忧虑。 Ibu biết rằng những ngày anh rời khỏi nông trại, chắc chắn nơi đó lại có chuyện xảy ra. Với tính cách của Quy Hoa,
chỉ cần không ai trông coi, ắt hẳn cô ta sẽ lại gây ra rắc rối mới. Anh từng định gọi điện về hỏi thăm tình hình, nhưng lại sợ nghe thấy tin xấu từ đầu dây bên kia sẽ khiến tâm trạng của Azima càng tồi tệ hơn. Vì thế, anh chỉ ngồi đó, lặng lẽ nhìn ra ngoài khung cửa sổ đêm. Cả thế giới lúc này như bị chia thành hai nửa. Một nửa là bệnh viện, nơi Azima đang nằm. Một nửa là nông trại, nơi Quy Hoa vẫn khuấy đảo. Hai số phận ấy đều gắn liền với anh, và cả hai đều mong manh đến đáng sợ. Giờ đây trong lòng, Quy Hoa chỉ còn một mục tiêu duy nhất là phải đuổi Azima ra khỏi nơi này. Cô ta cho rằng dù thế nào đi nữa cũng không thể thay đổi được sự lạnh nhạt và bất công của Ibu đối với mình. Thế là cô ta gom hết mọi oán hận đổ lên đầu Azima yếu đuối kia. Ý nghĩ độc hại ấy như một loài cỏ dại càng lúc càng mọc sâu trong tim cô ta. Cuối cùng nó biến thành động lực cho những cuộc cãi vã và phá rối không bao giờ dứt ở nông trại này. Từ sáng sớm đến chiều muộn, Quy Hoa luôn quanh quẩn bên căn nhà nhỏ. Lời nói thì chua chát, hành động thì hung hăng, dữ tợn. Cô ta cố tình khiêu khích và làm Azima tức giận. NHNG, Azima thân thể yếu ớt, đi lại khó khăn, hoàn toàn không có sức phản kháng. Cũng chính vì thế, Quy Hoa càng xem cậu ta là nơi trút giận. Những người trong nông trại nhìn thấy chỉ biết lo lắng và bất an, nhưng chẳng ai đủ sức ngăn được cái vòng lặp đi lặp lại ấy. Người quay phim và những người thân khác cố gắng hòa giải, nhưng sự cố chấp trong Quy Hoa đã bén rễ quá sâu. Tiếng khuyên nhủ yếu ớt kia chẳng thể lay động được lòng hận thù của cô ta. Theo thời gian trôi đi, hành vi của Quy Hoa dần dần vượt qua giới hạn của những lời sỉ nhục, trở nên ngày càng dữ dội và thường xuyên hơn. Mỗi khi Ibu đứng ra ngăn cản để bảo vệ Azima thì Quy Hoa lại càng ngạo mạn hơn, thậm chí còn cố ý gây ra những xô xát nhỏ. Bớ ộp Ibu phải ra tay giữ lại trật tự trong nhà. Sự nhẫn nhịn của Ibu không phải là yếu đuối, mà là vì thương đứa con bệnh tật và không muốn để mâu thuẫn trong nhà bùng lên thành một thảm họa không thể cứu vãn. Nhưng trước sự quấy phá của Quy Hoa, sự nhẫn nại cuối cùng cũng đi đến giới hạn và xung đột bùng nổ là điều không thể tránh khỏi. Ibu bị dồn đến đường cùng, chỉ còn biết dùng nắm đấm để ngăn Quy Hoa, không cho cô ta tiếp tục làm hại Azima. Mỗi lần ra tay như thế đều không phải là ý muốn của Ibu, mà là do hoàn cảnh ép buộc, là phản ứng bản năng để bảo vệ người bệnh yếu và giữ cho gia đình khỏi sụp đổ. Sau mỗi lần như thế, bầu không khí trong nhà càng trở nên căng thẳng hơn. Còn Quy Hoa dù bị đánh vẫn chẳng hề biết hối lỗi. Ngược lại, cô ta còn giả vờ đáng thương, đóng vai nạn nhân yếu đuối để mong lấy được sự cảm thông từ người ngoài. Những hành động cực đoan của Quy Hoa đã khiến nông trại bị hao mòn không ngừng, từ tinh thần kiệt quệ, nhờ lao động và sinh hoạt bị xáo trộn, các mối quan hệ giữa con người cũng rạn nứt. Bệnh tình của Azima vì thế càng thêm bất ổn. Ibu thì luôn mắc kẹt giữa hai đầu của mâu thuẫn, còn những người thân khác cũng bị cuốn vào vòng xoáy của oán hận và cãi vã không hồi kết. Ngày trôi qua càng thêm nặng nề. Cùng lúc đó, những người xem như Lambi và cư dân mạng bàn tán sôi nổi, cờ người thương cảm cho Azima và Ibu vì cảnh ngộ của họ. Cũng có người phẫn nộ trước hành động của Quy Hoa và kêu gọi nên xử lý bằng pháp luật cùng với sự can thiệp của xã hội để chấm dứt mâu thuẫn này. Câu chuyện cho thấy bạo lực nhất thời không thể giải quyết tận gốc vấn đề, bởi gốc rễ của mọi bi kịch là lòng hận thù của Quy Hoa được nuôi dưỡng bởi sự bị bỏ rơi và tổn thương lâu dài, và Azima người bệnh yếu lại trở thành vật hy sinh trong bi kịch đó. Trong vở bi kịch này, không ai là người chiến thắng, mỗi người đều mang trong mình những vết thương riêng. Quy Hoa đã để cơn giận che mờ lý trí, biến mọi bất mãn với cuộc sống thành thù hận với người khác. Ibu mang trên vai gánh nặng của người bảo vệ,
và giữ gìn trật tự, vừa phải chăm sóc người bệnh, vừa phải đối mặt với bạo lực. Azima thì đang gắng gượng trong cơn bệnh và nỗi sợ, trở thành mắt xích yếu ớt nhất trong chuỗi bi kịch gia đình. Nếu không có ai đứng ra can thiệp, thì sự bình yên của nông trại và lòng người nơi đây sẽ tiếp tục bị gặm nhấm bởi vòng oán hận không hồi kết và chẳng ai có thể thoát ra được. 我说后悔。我的手，我的。